Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Ra mắt cách đây không lâu, nhưng tựa game 12 Minutes đã gây nên cơn sốt trong cộng đồng game thủ Việt Nam và nước ngoài bởi sự độc đáo của nó. Game sử dụng kiểu vòng lặp khiến cốt truyện tiếp diễn trong một sự lặp lại đầy bối rối, nhưng cũng mang những ý nghĩa bên trong đầy lôi cuốn. Và tất nhiên, các anh Mọt không thể bỏ lỡ một tựa game thú vị như vậy. Sau đây là video giải thích đầy đủ cốt truyện cũng như ý nghĩa của các ending trong game 12 Minutes. Hãy cùng em gái Mọt tìm hiểu ngay nhé! "12 Minutes" là tựa game giải đố kinh dị có góc nhìn từ phía trên xuống, được phát triển bởi Luis Antonio và phát hành bởi Annapurna Interactive. Game vừa được lên kệ vào ngày 19 tháng 8 vừa qua và được đánh giá khá tích cực trên Steam và các diễn đàn game trên thế giới. Tổng thể trò chơi là sự trộn lẫn về sự căng thẳng của The Shining cùng với sự sợ hãi ngột ngạt của Rear Window. Theo đó, một người đàn ông bỗng rơi vào vòng lặp thời gian sau bi kịch của gia đình mình. Từ đây, người đàn ông này phải trải qua các vòng lặp kéo dài 12 phút của buổi tối định mệnh để tìm ra chân tướng sự thật về cô vợ và gã cảnh sát. Chỉ khi tìm được sự thật tối hậu, anh mới có thể thoát khỏi vòng lặp của mình. Cho đến lúc này, đã có 6 cái kết chính và một cái kết ẩn thứ 7 được tìm thấy trong game. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu những chi tiết cốt truyện và lý giải những cái kết này nha. Buổi tối định mệnh và diễn biến câu chuyện. Vào một buổi tối, người đàn ông bước ra khỏi thang máy vào hành lang chung cư và tiến đến cửa căn hộ của mình. Anh bỗng quên chìa khóa ở chỗ làm nên lần tìm bên chậu cây kiểng cạnh cửa ra vào để lấy chìa khóa dự phòng giấu ở đó. Khi anh mở cửa và chính thức bước vào nhà, câu chuyện được bắt đầu. Vợ anh từ nhà vệ sinh bước ra và gợi ý về bữa ăn xế. I didn't hear you come in. Best night ever. Guess who made dessert? Let me know when you're in the mood. Người vợ bước vào phòng ngủ để lấy thứ gì đó và than phiền về các công tắc đèn phòng ngủ bị hở điện khiến chị bị giật. Hai người cùng nhau dọn bàn rồi tắt đèn. Căn phòng tràn ngập ánh nến lung linh. Mọi thứ thật lãng mạn và người vợ từ từ lấy ra một gói quà. Dessert and a present? When is this, my birthday? Just open it. So? Bên trong gói quà là một chiếc áo trẻ em in chữ Dahlia. Bất ngờ vì đó cũng là tên mẹ anh. Người vợ liền hé lộ rằng cô ấy đã có thai. Gia đình họ sắp sửa đón thêm một thành viên mới và cô ấy muốn đặt tên cho đứa bé theo tên mẹ của chồng mình. Người chồng tỏ ra khá ái ngại khi nói rằng từ nhỏ mình cũng gần như chưa bao giờ gặp mặt mẹ. Tuy vậy, cả hai vẫn rất vui vẻ và họ cùng nhau ăn mừng bằng một điệu khiêu vũ lãng mạn. It's been a while, huh? I cannot remember the last time we danced. You know, it's not just the two of us dancing now. We got a third little dancer. She's riding shotgun. Oh? So there is. Giữa lúc đó, bỗng có tiếng gõ cửa vang lên. Một người xưng là cảnh sát yêu cầu chủ nhà mở cửa. Khi người vợ mở cửa thì người đàn ông ngay lập tức bước vào và yêu cầu cô đưa tay ra để còng vì nghi ngờ cô có dính dáng đến cái chết của cha cô. Sir? Sir? Now you! Hands behind What your is back, going on? please. Don't move. Help me! Will you come help me? No, come on, don't. My wrists. I don't know. This is a mistake. Người chồng sau đó cũng bị còng lại và người tự xưng cảnh sát bắt đầu hỏi đến chiếc đồng hồ bỏ túi mà người vợ đã lấy đi khi đã giết chết cha mình. Thế nhưng, người vợ khăng khăng trả lời không biết khiến người tự xưng cảnh sát tức điên lên.
Ông ta quay sang siết cổ người chồng. Cô vợ sau một lúc van xin đã chấp nhận nói ra nơi cất giấu, nhưng trước khi kịp nói đến thì người chồng đã chết. Tưởng như mọi chuyện đã chấm dứt, người chồng bất ngờ nhảy ngược lại đầu vòng lặp lúc vừa mới mở cửa về nhà. Thời điểm cách cái chết của mình đúng 12 phút. Lần này, anh liền nấp vào tủ quần áo cạnh cửa ra vào và chờ xem nếu không có mình thì sự việc sẽ diễn biến ra sao. Thời gian trôi qua gần hết và người đàn ông tự xưng cảnh sát vẫn xuất hiện gọi cửa. I'm with the police. Turn around, please. What? Me? Yes, you. Hands behind your back. Let's go. Hold still. Người vợ bước ra mở cửa và bị trói lại. Vẫn tiếp tục là phần tra hỏi về việc giết cha và chiếc đồng hồ. Your father? A gun? Ring any bells? Why are you asking? Come on, skip this part. You're gonna give me his watch. Only question is how much you make me hurt you before you do. I don't know about anyone. Keep lying. See how creative I can get. If you want to live, tell me where the watch is. This is your very last chance. It's in the vent in the bathroom, under the medicine cabinet. Good girl. Người đàn ông sau một hồi tra khảo đã biết người vợ giấu chiếc đồng hồ ở trong lỗ thông gió nhà vệ sinh phía dưới tủ thuốc. Tuy nhiên sau khi lấy được đồng hồ, người đàn ông ấy quay ra bắn chết cô vợ, đặt súng vào tay cô để làm giả hiện trường tự sát rồi bỏ đi. No. It'll restart. It has to restart. I can't do this. It's not really like losing you. All right? Nhân vật chính bước ra đầy đau khổ khi thấy vợ mình nằm trên vũng máu và vòng lặp tiếp tục đảo lại. Lúc này, anh hiểu là mình phải tìm cách cứu vợ mình và bản thân mình để cầu may vòng lặp bị xóa sổ. Anh bắt đầu thử nhiều cách và làm nhiều việc khác trước để tìm hiểu sâu hơn về câu chuyện còn ẩn trong quá khứ về chiếc đồng hồ, gã cảnh sát và vụ án giết cha của vợ mình. I know you've been accused of killing your father because I've been living the same 10 minutes over and over. I need you to tell me what really happened that night. Sau khi chứng minh với vợ rằng mình bị kẹt trong vòng lặp, anh hỏi về vụ án ngày xưa. Vợ anh thừa nhận cô đã bắn cha mình trong một phút nóng giận của tuổi trẻ. Cha cô làm một công việc gì đó liên quan đến súng nên ông có rất nhiều súng trong nhà. Ông cũng ngoại tình với người giữ trẻ, người phụ nữ trông giữ cô khi còn nhỏ. Rồi sau đó sự việc vỡ lở và mẹ của cô rơi vào trầm cảm rồi qua đời. Cô trở thành một đứa trẻ nổi loạn và thù ghét cha mình. Trong đêm Noel định mệnh đó, cô lẻn trốn ra ngoài nhưng bị ông bắt được. Hai người đã cãi nhau và cơn giận tích tụ bao năm bùng nổ. Cô chụp lấy một khẩu súng gần đó rồi bắn vào cha mình. Khi thấy ông gục xuống, cô hoảng loạn vơ vội chiếc đồng hồ trên bàn rồi bỏ chạy đi xa hàng nghìn cây số sang một nơi khác. Sau vài ngày bỏ chạy, cô dừng lại tại một quán bar ở một thành phố đúng dịp năm mới và tình cờ gặp anh. Từ đó cô yêu anh và họ xây dựng gia đình. Cô giấu đi mảng tối của quá khứ cũng như chiếc đồng hồ đó không cho anh biết. Tuy nhiên, những điều đó không giúp anh cứu được vợ. Người đàn ông tự xưng cảnh sát sau vài hồi gõ cửa không được mở đã tự cậy cửa bước vào. Khi người chồng đang cố ngăn gã đàn ông thì bị hắn đánh gục và vòng lặp lại trở về. Lần này, người chồng quyết tâm xử lý gã cảnh sát tự xưng này. Anh về nhà gặp vợ, sau đó vào nhà vệ sinh, mở tủ thuốc, lấy lọ thuốc ngủ, pha vào nước, rồi đưa cho vợ uống. Water? Oh, yeah, thanks. I was about to grab some. Người vợ đang đọc sách thiền và cho biết cha cô cũng thích sách về thiền tĩnh. Cô còn trích dẫn một câu khó hiểu trong sách cho anh nghe. It is only by forgetting that we ever really drop the thread of time and approach the experience of living in the present moment. Người vợ uống xong thì cảm thấy mệt và đi vào phòng ngủ nằm. Anh cũng nhanh chóng trốn vào tủ chờ đợi. Người đàn ông sau khi gõ cửa không có trả lời đã cậy cửa vào. Ông ta đi vào phòng ngủ, thấy có người nằm nên đưa tay bật đèn xem có phải là mục tiêu của mình không, nhưng bị công tắc hở điện giật cho bất tỉnh.
Người chồng liền lao ra, lấy dây trói trên người của gã cảnh sát có sẵn, rồi trói hắn lại, sau đó tịch thu điện thoại và súng của hắn. Trong điện thoại có thông tin về một người có tên Bumblebee, là con gái của tay cảnh sát, cùng email của hãng bảo hiểm nhắc về bệnh ung thư của con ông ta. Gã đàn ông tỉnh giấc nhưng rất cứng đầu, không chịu nói ra gì. Anh chồng liền lấy súng bắn một phát vào người gã đàn ông, khiến hắn bắt đầu chịu nói. Hắn nói rằng bố vợ anh đã bị bắn bị thương vào đêm Noel. Ông ta không chết, nhưng vợ anh nhẫn tâm quay lại bắn chết ông ta vào đúng đêm giao thừa. Hắn là một người quen và đã chịu ơn bố vợ anh, vì vậy hắn phải trả thù. Hắn bỏ ra nhiều công sức lần theo dấu vết của vợ anh trong vô vọng, nhưng gần đây cô ta rao bán chiếc đồng hồ khiến hắn ta có manh mối để đến được đây. Điều này khiến anh chồng nhận ra một mâu thuẫn. Anh gặp vợ anh vào đêm giao thừa ở một quán bar cách nhà hàng nghìn cây số. Thậm chí anh có chụp một tấm ảnh lấy liền, ảnh Polaroid, cảnh vợ anh ngồi trong quán và ghi ngày tháng kỷ niệm. Tấm ảnh này còn treo trên cửa tủ lạnh trong bếp. Khi đưa tấm ảnh chứng minh cho cả đàn ông biết thì hắn cũng không còn manh mối nào khác. Người duy nhất có liên quan là cô giữ trẻ ngoại tình với bố vợ anh, thì người đàn ông kia cũng không biết gì. Thời gian 12 phút đã hết và vòng lặp lại trở về. What? Wait, but... Oh, god damn it. God damn it. God damn it. Người chồng liền thử hỏi thêm vợ mình sau khi chứng minh anh bị kẹt trong vòng lặp, nhưng cũng không có gì nhiều. Khi hỏi lý do cô mang đồng hồ đi bán sau bao nhiêu năm cất giấu, thì cô trả lời rằng mình đang mang thai, cần một số tiền để lo cho con nhỏ. I wish. Why did you have to ask me about it? Why did I tell you? Người vợ sau đó không chịu nổi căng thẳng nên đã bỏ đi khỏi nhà và vòng lặp lại trở về. Lần này, người chồng quyết định sử dụng những thông tin mình có trong tay. Khi người vợ ra đón và ngồi chờ ăn tối thì anh vào nhà vệ sinh, lấy chiếc đồng hồ khỏi chỗ giấu và lấy điện thoại ra gọi cho Bumblebee, số điện thoại anh nhớ ở lần trước. Cô bé tỏ ra e ngại vì số lạ gọi, nhưng khi anh trình bày bố cô đang vu oan cho vợ anh và sắp làm chuyện thiếu suy nghĩ, thì cô đồng ý gọi và khuyên bố mình bình tĩnh nghe giải thích. Doesn't have the whole story. Please, could you just tell him to listen to us? No, why would... Please, he's making a big mistake. You can help him. I mean... Fine. Okay. I'll call him. Sắp xếp xong, anh ra ngoài bắt đầu chứng minh mình kẹt trong vòng lặp và hỏi thêm thông tin từ vợ mình. Theo đó, cô chụp lấy chiếc đồng hồ vì nó là do ông ngoại cô làm ra, rồi truyền lại cho mẹ cô. Lúc bỏ chạy, cô theo quán tính chụp lấy nó vì nó sẽ là thứ được giao lại cho cô. Nó cũng là thứ duy nhất có thể gợi nhớ về mẹ. Còn về người giữ trẻ, cô cũng không còn nhớ gì nhiều vì bà ấy cũng rời đi khi cô khoảng 2 tuổi. Người chồng giải thích sự việc và đưa tấm ảnh Polaroid cho vợ để cô chứng minh rằng mình không phải thủ phạm. Người đàn ông đến cửa chuẩn bị gõ thì nhận được điện thoại của con gái. Cô ta đòi ông phải bình tĩnh lắng nghe giải thích của người khác. Người chồng ra mở cửa khi người đàn ông bắt đầu gõ. Cô vợ giải thích chứng cứ ngoại phạm và đưa tấm ảnh ra chứng minh. Người đàn ông cố lý giải rằng bức ảnh này là giả, nhưng cô vợ chặn ngay bằng cách nói một tấm ảnh chụp lấy liền Polaroid thì không thể dùng kỹ xảo để chỉnh sửa được. Người đàn ông bối rối thừa nhận rằng chính ông cũng không tin cô là thủ phạm, nhưng chỉ vì mọi chứng cứ đều chỉ vào cô. Ông ta cũng đưa ra lời xin lỗi và giải thích rằng con gái ông đang mắc bệnh ung thư. Bảo hiểm đã từ chối chi trả và giờ ông cần số tiền lớn để chữa bệnh cho con gái. Ông chỉ còn cách đến cướp chiếc đồng hồ để bán lấy tiền. Ông cũng xin hai người đừng nói gì về việc ông đi cướp tiền để chữa bệnh cho con gái. Nếu không, con ông sẽ không bao giờ nhìn mặt ông nữa. Hai vợ chồng mũi lòng nên đã quyết định lấy chiếc đồng hồ ra tặng cho ông. Người đàn ông cảm kích và hé lộ chi tiết cuối cùng mà ông biết. Theo đó, ông là người đầu tiên phát hiện ra cha của người vợ. Những lời cuối cùng mà ông lão thốt lên là Monster, quái vật. Lúc này người vợ chợt giật mình
vì đó là từ mà mẹ cô dùng để gọi người em trai cùng cha khác mẹ với cô, là sản phẩm của vụ ngoại tình với người trông trẻ. Người đàn ông liền nói rằng ông có khả năng tìm người, vì vậy sẽ tiếp tục điều tra và quyết tìm cho ra người em trai này để trả ơn cho cô và cha cô. Người đàn ông bước ra khỏi căn hộ, hai vợ chồng vui vẻ bên nhau khi đã giải quyết hết chuyện quá khứ. Giờ là lúc họ sẽ hướng về tương lai. Nhưng vòng lặp vẫn tiếp tục đưa người chồng trở về điểm khởi đầu. Ông chồng không thể hiểu được tại sao mọi thứ đã ổn thỏa, nhưng vòng lặp vẫn tiếp diễn. Anh đành phải tìm hiểu tiếp bằng cách sắp xếp lại việc bắt giữ người đàn ông từ xương cảnh sát bằng cái bẫy công tắc điện. Nhưng lần này, khi bắn ông ta, anh hỏi tên của người giữ trẻ là gì. Ông ta nói rằng đã quá lâu, không còn nhớ rõ, nhưng nó là tên một loài hoa gì đấy. Daphne? Daisy, maybe. With some sort of flower. A flower? That's the best you can do? It's been over 20 years. What do you expect? Sững người một chút, người chồng mở tủ lấy hộp quà của vợ, rồi lấy chiếc áo trẻ con ra đưa cho gã đàn ông. Hắn xác nhận đúng là cái tên đó, Dahlia. Yes! Dahlia! That's it. Her name was Dahlia. No, please, God. She was my Mother. No. Người chồng run rẩy và đổ gục xuống sàn. Anh ta nhận ra sự thật động trời. Vợ anh chính là người chị cùng cha khác mẹ của mình. Chiếc đồng hồ lúc này bỗng đảo kim chạy ngược, và nó ngược về 2 nấc trước thời điểm 0 giờ, tức là trừ 12 phút. Lúc này, người chồng quay ngược lại quá khứ vào đêm giao thừa định mệnh đó. Anh đang ngồi trên ghế giữa phòng làm việc của cha vợ. Ông đang đi qua đi lại trước mặt anh và nói rằng sự thật vừa tiết lộ hẳn sẽ rất khó chấp nhận. Nhưng anh phải quyết định về chuyện tình cảm của mình với người chị gái bất đắc dĩ kia. Anh cứng đầu tiếp tục muốn lấy cô gái và tin rằng tình yêu sẽ giải quyết được tất cả. Ông bố trở nên nổi giận và mắng anh ngây thơ, trẻ con. Trong lúc tức giận, ông rút súng dí vào người anh rồi trở báng súng đánh anh liên tục. Anh vùng dậy và hai người ngã xuống sàn giằng co với nhau. Súng cướp cò nổ liền bấy phát vào người ông bố và máu tuôn ra xối xả. Anh đứng ôm đầu bên ông bố hấp hối mà không biết phải làm gì. Đồng hồ lại điểm về 0 giờ, báo hiệu vòng lặp mới. Từ đây sẽ bắt đầu giai đoạn ending. Tất cả các ending cốt truyện đều sẽ dẫn đến vòng lặp kế tiếp, trừ true ending. Và các ending ẩn có kết cấu hoàn toàn khác. Cái kết hèn nhát, Coward. Đây là cái kết diễn ra sớm nhất game. Nó diễn ra trước khi người chồng tìm ra manh mối về việc vợ anh bị oan. Người chồng bắt đầu vòng lặp và sắp xếp gài bẫy người đàn ông xâm nhập nhà mình. Khi người đàn ông bị điện giật bất tỉnh rồi trói lại, người chồng đến và năn nỉ rằng anh hoàn toàn vô can, không biết gì về tội ác của vợ. Người đàn ông đồng ý sẽ không giết anh, đổi lại anh thả ông ta ra. Sau khi lấy được chiếc đồng hồ, người đàn ông yêu cầu được nói chuyện riêng với vợ anh trong phòng ngủ và yêu cầu anh ra ghế bành ở phòng ngoài chờ đợi. Sau ít phút, trong phòng có tiếng súng. Người đàn ông bước ra, yêu cầu anh lấy điện thoại gọi cảnh sát và nói rằng anh vừa đi làm về thì phát hiện vợ anh tự sát bằng súng trong phòng ngủ. Anh chồng làm theo và người đàn ông không đụng tới anh, chỉ nói rằng anh may mắn vì đã thoát được vụ rắc rối này, hãy yên tâm mà làm lại cuộc đời mới. Kết thúc này diễn ra theo kiểu cực kỳ ích kỷ và hèn nhát của người chồng. Anh không quan tâm vợ mình có bị oan hay không, và gã cảnh sát thô bạo này thực sự muốn gì với chiếc đồng hồ đó. Rất nhiều câu hỏi đặt ra, nhưng anh không muốn tìm hiểu sâu để biết làm gì. Anh chỉ có một mục tiêu duy nhất là cứu lấy cái mạng của mình mà thôi. Còn lại anh không cần biết, vì với anh chẳng quan trọng để mạo hiểm. Vợ chết thì lấy vợ mới thôi. Đứa con cũng chưa sinh ra nên ai biết gì đâu.
Cái kết bất chấp, Groundhog. Đây là cái kết diễn ra sau khi người chồng khám phá ra sự thật về thân phận của mình và vợ. Sẽ có một achievement được mở ra khi người chơi mở được ending này có tên Groundhog, kèm mô tả The Perfect Day, một ngày hoàn hảo. Nó dùng để ám chỉ bộ phim kinh điển trong thể loại vòng lặp này có tên là Groundhog Day, ngày chuột chuỗi, sản xuất năm 1993. Người chồng lúc này vẫn quyết tâm sẽ lấy lại cuộc sống bình thường của mình. Trong khi vợ chờ anh sẵn sàng cùng ăn tối, thì anh vào nhà vệ sinh, lấy điện thoại và gọi cho Bumblebee. Anh nói hết sự thật với cô gái về việc bố cô sắp đến và cướp tài sản của anh nhằm lấy tiền chữa bệnh ung thư cho cô. Sau khi cài đặt thành công, anh bước ra ngoài ăn tối, nghe vợ tiết lộ về việc mang thai như ngày đầu tiên. Hai người khiêu vũ trong khi bên ngoài có tiếng cãi nhau. Honey, that's Nobody's ever impossible. been as good at it as you. Of course, As good at. Making me happy. I wouldn't. Well, Hey, Back young at little ya. girl. I'll do anything. I feel Người đàn ông tự xưng cảnh sát đã bị đứa con gái gọi điện với thái độ cực kỳ tức giận. Bị con gái lật tẩy ý đồ, người đàn ông thất vọng và rời khỏi tòa nhà không gõ cửa nữa. Về hai vợ chồng, sau khi khiêu vũ đầy lãng mạn thì người chồng nói là yêu vợ vì anh biết mọi thứ coi như đã xong. Người vợ dắt anh vào phòng ngủ và hai người bắt đầu các cử chỉ âu yếm. Ending này về nội dung game thì nó thể hiện sự bất chấp của người chồng, dùng tất cả những thứ mình biết để đẩy hết các rắc rối đi và tiếp tục cuộc hôn nhân loạn luân với chị gái mình. Nhưng về mặt bố trí, nó lấy nhiều chi tiết từ nội dung bộ phim Groundhog Day vào năm 1993. Từ việc cô vợ nói với chồng anh đã đổi khác, cho đến cái kết hai người ngủ với nhau trên giường. Tuy vậy, trong 12 Minutes thì vòng lặp vẫn tiếp tục diễn ra sau ngày này vì nó không phải là true ending. Cái kết thú tội, Confessed. Sau khi thử rất nhiều cách khác nhau mà vẫn không kết thúc được vòng lặp, người chồng quyết định sẽ nói thật tất cả. Anh bắt đầu sắp xếp một buổi đối thoại với người đàn ông tự xưng cảnh sát. Bắt đầu bằng việc thú thật với vợ rằng anh chính là thủ phạm giết chết cha cô. Người vợ trở nên cực kỳ thất vọng và giận dữ. Mặc dù anh khẩn khoản giải thích rằng đó là sai lầm quá khứ, anh không thể đảo ngược quá khứ, nhưng anh sẽ làm mọi cách để sửa sai. Anh sẽ thú tội với gã cảnh sát sắp đến để giải oan cho cô và để cô đi tìm cuộc sống mới. Người chồng lấy điện thoại gọi cho Bumblebee, nhờ cô bé khuyên cha mình bình tĩnh, nghe vợ anh giải thích, sau đó lên giường nằm chờ người cảnh sát tới. Sau khi người đàn ông nói chuyện điện thoại với con gái xong, anh mở cửa mời ông ta vào. Vợ anh nói rằng cô vô tội và bảo ông cảnh sát hãy hỏi anh chi tiết câu chuyện. Anh chồng thú nhận mình đã giết bố vợ. Để chứng minh, anh nói ra chi tiết mà chỉ có người đàn ông tự xưng cảnh sát mới biết. Đó là lời kêu Monster của bố vợ trước lúc làm chung. Anh tự nhận đó là gọi anh vì đó là lời mà mẹ vợ từng dùng để gọi anh. Người đàn ông vừa ngạc nhiên vừa tức giận gầm lên: "Mày giết bố mày xong lấy chị mày làm vợ à?" Anh không còn gì để nói nữa và người đàn ông cũng không còn biết phải làm sao. Ông ta quay sang hỏi về cái đồng hồ. Người chồng liền đưa nó ra tặng ông ta và nói không ai sẽ phải chết hôm nay cả. Anh cũng sẽ giữ bí mật chuyện này với con gái ông ta. Người đàn ông đạt được mục đích liền quay lưng đi và nói rằng anh đừng để ông ta gặp lần nào nữa. Khi người đàn ông đi khuất, người vợ cũng không thể chịu được sự thật nên đã đuổi anh ra khỏi nhà. Có thể nói đây là cái kết cay đắng nhưng lại mang tính công lý nhất. Người chồng nói hết sự thật, nhận tất cả hậu quả về mình và anh thật sự hứng chịu tất cả hậu quả. Không thông cảm, không tha thứ, tội ác trả bằng sự trừng phạt sòng phẳng. Đó chính là công lý tối thượng. Nhưng nếu chỉ nói về công lý thôi thì vẫn chưa đủ, vì đây vẫn không phải là true ending. Và khi bước chân khỏi căn hộ, vòng lặp lại tiếp tục. Cái kết cô đơn,
Alone. Đây chính là cái kết thực của game, và sau khi đạt được nó, người chồng sẽ thoát khỏi vòng lặp. Sau khi làm đủ mọi cách, kể cả thú tội, vẫn không thoát được vòng lặp, người chồng liền trở về với món đồ trung tâm của câu chuyện. Anh vào nhà vệ sinh, cạy ống thông hơi và lấy chiếc đồng hồ ra xem. Tuy nhiên khi xem kỹ chiếc đồng hồ thì thấy nó đang chạy ngược thời gian. Mốc thời gian lúc này trở về trừ 12 phút. Anh thấy mình đã trở lại căn phòng của quá khứ với người bố vợ đang nói chuyện với anh như lần trước. Tuy nhiên ở lần này, anh không chọn cứng đầu nữa mà chấp nhận từ bỏ tình yêu với chị gái của mình. Người cha rất mừng, nhưng cũng cảm thấy tội lỗi vì mọi chuyện cũng từ vụ ngoại tình của ông mà ra. Ông an ủi đứa con trai và cảm ơn anh vì đã hiểu cũng như đưa ra quyết định khó khăn này. Hai bố con ôm nhau và mọi chuyện kết thúc. Đây là true ending, vì với quyết định từ bỏ tình yêu loạn luân, người đàn ông đã thoát khỏi cuộc hôn nhân cũng như vụ án giết người. Mọi thứ đều được thay đổi trước khi thảm họa xảy ra, và vì vậy kết thúc này được chọn làm true ending, xếp trên cả kết thúc mang tính công lý. Bài học ở đây chính là thay vì để nó xảy ra hậu quả rồi đi xin lỗi và hối hận, thì ngay từ đầu đừng để nó xảy ra sẽ tốt hơn. Vì nếu bạn có thật sự ăn năn hối cải hay chuộc tội thì hậu quả cũng đã xảy ra rồi. Người cũng đã chết rồi. Thời gian không thể đảo ngược giống như trong game được. Cũng chính vì đây là true ending, người chồng thoát khỏi vòng lặp và đi vào ngõ cụt đúng nghĩa đen. Sau khi đoạn credit cuối game trình chiếu xong, anh được đưa trở lại hành lang chung cư. Nhưng lần này chỉ có một lối đi duy nhất dẫn vào căn hộ của anh. Chìa khóa nằm sẵn trong túi anh. Tuy nhiên khi vào trong thì đây là một căn hộ hoàn toàn trống. Đây chính là cái kết cuối cùng của câu chuyện khi anh sẽ còn lại một mình vì đã thay đổi quá khứ thành công. Game cũng sẽ save ở đây và coi như không thể tiến thêm nữa về cốt truyện. Từ đây chúng ta có 3 ending ẩn và 2 trong số đó là ending mang tính gợi ý. Nhưng đầu tiên chúng ta hãy đến với các ending ẩn đặc biệt ở đầu game đã nha. Kết thúc lắng nghe và thấu hiểu. Listen. Trong ngày đầu tiên, nếu người chồng bước vào căn hộ rồi đứng im tại chỗ trong một thời gian, không đụng vào bất kỳ nút điều khiển nào, anh ta sẽ bắt đầu một câu chuyện hoàn toàn khác với vợ. Hai vợ chồng sẽ bắt đầu ngồi xuống ghế bành và trò chuyện với nhau. Cô vợ gợi ý vu vơ về việc nhà có thêm gì đó, nhưng anh chồng hoàn toàn không hiểu gì. Sau một khoảng lặng dài, cô vợ lại khơi gợi về một lỗi lầm gì đó trong quá khứ và dùng ví dụ giả định rằng mình từng ngoại tình. Người chồng trả lời rằng nếu sai lầm đó không còn ảnh hưởng đến cuộc đời của hai người hiện tại nữa thì có thể để yên nó, không cần khơi lên. Người vợ như được giải tỏa nên thú nhận rằng cô từng mắc một số sai lầm trong quá khứ, nhưng sẽ nói về điều đó ở một nơi khác. Cô bảo anh chồng chờ một lát và bước vào nhà vệ sinh. Sau vài giây cô trở ra và ôm anh. Sau đó cô nhất quyết dẫn anh ra khỏi căn hộ một cách đầy gấp gáp. Cái kết này có vẻ là một sự nhại lại việc ngay từ đầu đừng làm gì cả như trong Far Cry 4 và Far Cry 5. Triết lý của hành động đứng yên này là có những thứ tốt nhất nên để yên như vậy, đừng đụng vào. Và đối với cốt truyện của 12 Minutes cũng có thể lý giải theo hướng đó, nhất là với câu nói của anh chồng rằng những thứ trong quá khứ nếu không ảnh hưởng tới hiện tại thì chẳng nên khơi dậy làm gì. Đối với cốt truyện của 12 Minutes thì cái kết này có rất nhiều ẩn ý nếu bạn nắm hết diễn biến sau này. Việc bước vào nhà vệ sinh của cô vợ có thể hiểu là để lấy chiếc đồng hồ giấu trong ống thông gió, nhưng việc nằng nặc kéo anh chồng ra khỏi phòng tạo nên một dấu hỏi lớn. Người vợ đang cố trốn tránh điều gì? Liệu cô ta đang ở trong một vòng lặp khác? Hay ít nhất là đã biết về gã tự xưng là cảnh sát đang sắp đến tìm mình? Với chiếc đồng hồ có giá trị cao trong tay, rõ ràng cô ta có thể cùng chồng cao chạy xa bay đến một nơi khác và tiếp tục cuộc sống của mình. Cái kết ẩn này đã để lại rất nhiều khả năng để có phần tiếp theo về câu chuyện của cô vợ. Cái kết tiếp nối, continue. Đây là một kết thúc ẩn nhưng không nặng về cốt truyện. Nó gần như đóng vai trò reset save của người chơi về giai đoạn đầu là chính.
người chồng trở lại với căn hộ với cái kết cô đơn. Anh dùng chìa khóa cậy nắp ống thông hơi và tìm được chiếc đồng hồ. Nhưng giống với chiếc đồng hồ sau khi hoàn tất true ending, kim giờ của nó rơi xuống 6 giờ và lỏng lẻo như bị hỏng. Lúc này người chồng lấy tay chỉnh kim giờ về mốc trừ 12 phút và để đồng hồ chạy tiếp. Bối cảnh chuyển về phòng của ông bố vợ và ông tiếp tục nói giống như những gì đã nói ở các lần trước. Tuy nhiên lần này, người chồng đã nói ra câu trích dẫn khó hiểu về thiền mà vợ đọc cho mình nghe lúc đầu. Ông bố chồng tỏ ra bất ngờ khi anh cũng biết về thiền. Ông liền nói ông có thể giúp anh trở lại từ đầu, quên hết mọi thứ, mọi đau khổ, stress. Nhưng đây là một quyết định hệ trọng vì không thể quay trở lại được nữa. Sau khi anh đồng ý, ông bố liền bắt đầu thao tác thôi miên và hướng dẫn anh làm theo. Sau bước này, phần credit sẽ chạy với chiếc đồng hồ chạy ngược. Điều này cho thấy game sẽ được reset về ngày đầu tiên trước khi anh bước vào vòng lặp. Cái kết tỉnh thức, mindfulness. Đây là một nhánh của cái kết continue nhưng khó thực hiện hơn, và nếu đạt được sẽ có một số lời thoại mới. Theo đó, khi trở về căn phòng cũ và đọc câu trích dẫn về thiền, người chồng quan sát kỹ chiếc đồng hồ trong phòng và trì hoãn tối đa cuộc trò chuyện để nó không kết thúc trước 0 giờ. Khi đồng hồ điểm 0 giờ mà không dẫn đến cái kết nào được, thì cái kết tỉnh thức sẽ diễn ra. Ông bố sẽ nói ra những lời đầy ẩn dụ. Con thật sự có một trí tưởng tượng độc đáo, cái câu chuyện mà con tạo ra đó. Nhưng nếu tin vào nó quá mạnh và quá sâu sẽ không tốt chút nào. Con phải buông bỏ được cô ta. Con không thể cứ ám ảnh về cô ta mãi. Đôi khi mọi thứ nó vốn đã như vậy. Đã đến lúc con phải thức tỉnh rồi. Lúc này, credit sẽ chạy với mặt đồng hồ dừng ở đúng 0 giờ và đứng im không chạy nữa. Kết thúc này tạo ra rất nhiều câu hỏi và nhất là ý nghĩa không rõ ràng của nó. Ông bố dường như muốn người chồng hãy quên vợ mình đi và tỉnh dậy với một cuộc đời mới. Tuy nhiên, nó cũng chính là lời của nhà làm game muốn nhắn nhủ tới game thủ. Câu chuyện của game là một sản phẩm của trí tưởng tượng. Vì vậy, game thủ chỉ nên xem nó như một sự tưởng tượng và đừng để bi kịch loạn luân này ám ảnh tâm trí mình. Khi đã đến bước này, tức là đã hoàn thành game rồi, thì game thủ có thể tỉnh dậy và sống cuộc sống của mình. Hãy bỏ lại câu chuyện của cô vợ ở phía sau và đừng để nó ám ảnh mình nữa. Những chi tiết bí ẩn và đáng ngờ. Trong game, có một số chi tiết bí ẩn, đáng ngờ và chưa thể giải thích được. Nó là những chi tiết bên lề, đôi khi rất khó nhận ra nếu bạn không tinh tế. Đầu tiên, trong phần cốt truyện chính ở mốc trừ 12 phút, ông bố xuất hiện với mái tóc và râu rậm. Tuy nhiên trong ending continue và mindfulness là hai kết thúc diễn ra sau khi đạt được true ending thì ông bố lại trọc đầu. Mặc dù vẫn bộ trang phục áo trắng, quần nâu, giày đen đó, nhưng phần đầu đã đổi khác. Bạn có thể nhận ra người này rất giống với người đàn ông tự xưng cảnh sát, nhất là ở đoạn ông ta bị điện giật bất tỉnh nằm trên sàn, đã lộ mặt với bộ râu quen thuộc. Tuy nhiên, có vẻ đây là một lỗi game khi dùng sai mô hình nhân vật. Giọng lồng tiếng vẫn của ông bố và chúng ta không có lý do nào để suy luận rằng ông bố còn sống và trở thành người đàn ông kia được. Bumblebee ở đâu ra? Chả lẽ người vợ mở cửa đón ông ta ngay từ đầu cũng không nhận ra cha mình? Lời giải thích là nhà lập trình đã gắn nhầm mô hình, có vẻ là hợp lý nhất cho đến lúc này. Còn nếu đó là cố ý thì chúng ta sẽ đối diện với một cú lật kèo cốt truyện còn lớn hơn cả bí mật kiểu sự tích hòn vọng phu này nữa. Vì sự trật nhịp đó có thể dẫn đến những thay đổi cực lớn trong trình tự của thực tại trong cốt truyện 12 Minutes. Chi tiết thứ hai là bức tranh trong phòng ngủ. Nó vốn ban đầu là hình hai vợ chồng chụp bên nhau. Tuy nhiên khi đến giai đoạn ending, nó sẽ thay đổi. Sẽ chỉ còn mỗi người chồng trong hình, còn người vợ đã biến mất. Tương tự, các vật dụng trong nhà cũng sẽ biến đổi theo các vòng lặp. Như các bức tranh khác,
hay chậu hoa trong phòng ngủ sẽ trổ bông nếu được tưới thường xuyên. Bí ẩn thứ ba là chiếc đồng hồ. Việc câu chuyện diễn ra như vậy rồi lại được kết bằng một cú ngược thời gian sửa chữa quá khứ. Điều đó khiến game thủ nghĩ ngay đến khả năng tất cả diễn biến của game đều gói gọn trong một giấc mơ. Tuy nhiên, chi tiết chiếc đồng hồ cho thấy toàn bộ câu chuyện trên là đã xảy ra chứ không phải một giấc mơ. Sau True Ending, căn hộ trống rỗng như chưa từng có ai dọn vào. Nó cho thấy người chồng và chị gái chưa từng lấy nhau và vì vậy họ chưa từng dọn vào đây. Nhưng trong ống thông hơi vẫn sót lại chiếc đồng hồ này. Theo logic thì nó không thể xảy ra. Nhưng chiếc đồng hồ vẫn ở đó trong tình trạng bị hỏng. Điều đó có nghĩa là mọi chuyện thực sự đã xảy ra và chiếc đồng hồ đóng vai trò cỗ máy thời gian đưa người chồng về quá khứ để sửa sai. Sau khi mọi thứ được sửa thì vật chủ đạo của việc thay đổi dòng thời gian là chiếc đồng hồ vẫn còn tồn tại trong ngôi nhà. Chính vì nó là vậy, chủ đạo của cuộc biến đổi thời gian này nên nó sẽ không bị biến mất như những chi tiết khác lúc dòng thời gian thay đổi. Đó chính là bằng chứng cho việc bi kịch này thực sự đã xảy ra nhưng được chỉnh sửa lại cho đúng, chứ không phải là chưa hề xảy ra hay chỉ diễn ra trong trí tưởng tượng. Có thể nói 12 Minutes là một tuyệt phẩm về dàn xếp chi tiết và viết cốt truyện. Nó là một vòng lặp với những chi tiết được hé lộ dần và những bí ẩn được cài cắm sẵn chỉ chờ mở khóa. Mặc dù game có phần trình bày không được đẹp như một số lỗi mô hình ở phần mắt cá chân của nhân vật, nhưng nhìn chung nó vẫn là một sản phẩm độc đáo. Với những gợi ý và bí ẩn còn chưa hé mở để lại, hoàn toàn có thể có một phần tiếp theo được kết nối vào câu chuyện này. Chúng ta hãy cùng chờ xem tác giả của game có dự định tiếp nối một phần kế tiếp cho sản phẩm này không nhé. Mọt tôi có một gợi ý nho nhỏ cho các bạn nếu muốn xem một phim điện ảnh thú vị về vòng lặp thời gian như game 12 Minutes này. Hãy tìm tựa phim Two Distant Strangers được Netflix phát hành trong năm nay. Vừa rồi là những thứ Mọt tôi chơi và có tham khảo thêm thông tin của một vài người chơi khác. Nếu các bạn thấy cần bổ sung thêm thông tin gì, đừng ngần ngại bình luận dưới phần comment nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt. Các bạn đừng quên để lại một like, một subscribe cho Mọt Game nhé.